Xin chào các bạn. Câu chuyện ngày hôm nay của chúng ta sẽ kể về một du học sinh người Trung Quốc. Rất có khả năng anh ta sẽ là du học sinh Trung Quốc đầu tiên bị kết án tử hình tại Mỹ. Một câu chuyện đầy bi kịch, một tội ác kinh hoàng đã xảy ra vào ngày 22 tháng 10 năm 2020. Vương Trác Bân, một cái tên sẽ mãi mãi gắn liền với tội ác tẩy trời khi anh ta cầm dao xông vào nhà một cặp vợ chồng người Hoa, xuống tay với người chồng hơn 20 nhát, người vợ 60 nhát, cướp đi mạng sống của họ. Vâng, là hơn 20 nhát dao oan nghiệt giáng xuống người chồng, 60 nhát dao lạnh lùng xuyên qua thân thể người vợ. Một cảnh tượng đẫm máu, một tội ác không thể dung thứ. Dù Vương Trác Bân đã ra đầu thú, nhưng với tính chất đặc biệt nghiêm trọng của vụ án, bóng ma tử thần đang lơ lửng trên đầu anh ta. Vậy điều gì đã đẩy Vương Trác Bân đến đường cùng? Mâu thuẫn giữa anh ta và cặp vợ chồng người Hoa kia là gì? Và tại sao lại có sự tàn bạo đến như vậy? Và điều gì đã khiến vụ án này trở nên đặc biệt nghiêm trọng đến mức có thể dẫn đến án tử hình? And as usual, before diving into each detail of the case, uncovering the dark corners behind the crime, please like the video and subscribe to support us. Thank you very much. Wang Zhuobin was born in 1999 sinh năm 1999 tại Hồ Nam, Trung Quốc. Lớn lên trong một gia đình sung túc, có cha mẹ là những người thành đạt. Lớn lên trong nhung lụa, nhưng anh ta không chọn cách sống an nhàn, bởi Vương Trác Bân hiểu rõ mọi thứ anh ta được hưởng đều là do cha mẹ nỗ lực phấn đấu mới có được. Mang trong mình khao khát đền đáp công ơn cha mẹ, Trác Bân luôn phấn đấu học tập, từ tiểu học đến trung học. Thành tích học tập của Trác Bân luôn nằm trong top đầu của lớp. Tuy nhiên, trong kỳ tuyển sinh đại học năm 2018, do đề thi khó, Vương Trác Bân đã không đạt được kết quả như mong đợi và không thể vào được trường đại học mơ ước. Không chịu khuất phục trước số phận, Trác Bân quyết định tìm kiếm cơ hội ở nước ngoài. Sau khi tìm hiểu, Vương Trác Bân thấy đại học Auburn của Mỹ rất phù hợp với mình. Trường đại học danh giá này không chỉ xếp thứ 97 tại Mỹ, mà còn được đánh giá là trường đại học hạnh phúc nhất nước Mỹ. Với sự ủng hộ hết mình từ gia đình, Trác Bân quyết tâm tham gia kỳ tuyển sinh dành cho du học sinh quốc tế của ngôi trường đại học này. Nhờ sự chuẩn bị kỹ lưỡng trước đó, Vương Trác Bân dễ dàng vượt qua kỳ thi và nhận được thư mời nhập học của đại học Auburn. Tháng 9 năm 2018, Vương Trác Bân đặt chân đến nước Mỹ. Trái tim tràn đầy hy vọng và quyết tâm. Chàng trai trẻ háo hức bước vào cánh cổng đại học Auburn, sẵn sàng chinh phục những thử thách mới. Tuy nhiên, ngay khi vừa hoàn thành thủ tục nhập học, Vương Trác Bân đã nhận được tin không vui. Ký túc xá của nhà trường không chỉ khan hiếm mà còn rất khó xin. Nhưng với bản tính kiên trì và thông minh, Trác Bân không dễ dàng bỏ cuộc. Anh ta nhanh chóng tìm kiếm thông tin trên nhóm WeChat của du học sinh Trung Quốc tại trường và biết được rằng rất ít du học sinh Trung Quốc ở đây có thể xin được chỗ trong ký túc xá. Hầu hết đều chọn thuê nhà ở xung quanh. Sau khi cân nhắc kỹ lưỡng, Vương Trác Bân cũng quyết định thuê nhà ở gần trường. Với sự giúp đỡ của môi giới nhà đất, anh ta nhanh chóng tìm được một căn nhà ưng ý với giá cả phải chăng. Sau khi kiểm tra kỹ lưỡng đồ đạc và thiết bị trong nhà, Trác Bân đã ký hợp đồng thuê nhà hơn 1 năm với chủ nhà. Cuộc sống của du học sinh chính thức bắt đầu. Những ngày tháng tươi đẹp cứ thế trôi qua, cho đến tháng 4 năm 2020, đại dịch Covid-19 ập đến, bao trùm nước Mỹ trong nỗi sợ hãi. Và cũng đúng lúc này, hợp đồng thuê nhà của Trác Bân sắp hết hạn. Và rồi, một tin sét đánh ngang tai giáng xuống cuộc sống của chàng du học sinh trẻ. Chủ nhà của anh ta muốn bán căn nhà để trang trải chi phí sinh hoạt, đồng nghĩa với việc Trác Bân sẽ phải tìm một nơi ở mới giữa thời điểm đại dịch đang hoành hành. Bị đẩy vào tình thế tiến thoái, lưỡng nan, Vương Trác Bân như ngồi trên đống lửa. Đại dịch Covid-19 thì vẫn đang hoành hành. Tìm một chỗ ở mới giữa lúc này chẳng khác nào mò kim đáy bể. Nhưng không còn một lựa chọn nào khác, anh ta bắt đầu cuộc tìm kiếm đầy tuyệt vọng. Trong lúc bế tắc, một tia sáng le lói xuất hiện. Ngô Trình Trình, một nữ chủ nhà người Hoa đã liên lạc với Vương Trác Bân sau khi nhìn thấy thông tin tìm nhà của anh trên nhóm WeChat. Nhưng người chết đuối vớ được cọc. Trác Bân đồng ý thuê căn phòng trên tầng 2 nhà cô ta mà không một chút do dự và không một chút nghi ngờ. Vương Trác Bân nghĩ rằng là người Trung Quốc thì Ngô Trình Trình chắc chắn sẽ không lừa dối đồng hương của mình. Sau đó Ngô Trình Trình đã giới thiệu chi tiết về căn phòng cho Vương Trác Bân qua cuộc gọi video
Và sau khi xác nhận không có vấn đề gì với căn phòng, Vương Trác Bân đã ký hợp đồng thuê nhà với Ngô Chinh Chinh với giá thuê là $600 mỗi tháng. Nhưng liệu quyết định vội vàng này có phải là một sai lầm chết người hay không? Thật trớ trêu thay, cặp vợ chồng người Hoa mà Vương Trác Bân ra tay sát hại một cách tàn bạo lại chính là Ngô Chinh Chinh và chồng cô, Tuyên Lý Tuấn. Một bi kịch đau lòng đã xảy ra, một câu chuyện nhuốm đỏ và nước mắt bắt đầu. Giờ thì chúng ta sẽ cùng tìm hiểu sơ qua về cặp vợ chồng người Hoa kia. Người chồng là Tuyên Lý Tuấn, sinh năm 1980, là một tiến sĩ xuất sắc với tấm bằng danh giá từ Đại học Bắc Kinh, mang trong mình khát vọng chinh phục những đỉnh cao mới trong lĩnh vực kỹ thuật hàng không vũ trụ. Anh ta đã lựa chọn học Đại học Auburn, một ngôi trường danh tiếng của Mỹ, để tiếp tục hành trình học tập và nghiên cứu của mình. Cùng với người vợ Ngô Chinh Chinh, họ đã nỗ lực không ngừng để xây dựng một tổ ấm nhỏ, một căn biệt thự 2 tầng tràn ngập tình yêu thương. Hạnh phúc nhân đôi khi hai thiên thần nhỏ lần lượt ra đời, mang đến niềm vui và tiếng cười cho gia đình. Tuy nhiên, cuộc sống không phải lúc nào cũng trải đầy hoa hồng. Gánh nặng tài chính đè lên đôi vai của Tuyên Lý Tuấn khi đồng lương nghiên cứu sinh eo hẹp không đủ để trang trải cho cuộc sống của cả gia đình 4 người. Trong hoàn cảnh khó khăn, Ngô Chinh Chinh, người vợ đảm đang, đã không ngần ngại đứng lên gánh vác trách nhiệm. Mặc dù là không có bằng cấp cao hay là kỹ năng chuyên môn nổi bật, cô đã không quản ngại khó khăn, làm những công việc lao động chân tay như lái taxi và cho thuê phòng trọ để cải thiện thu nhập gia đình. Vào thời điểm đó thì căn phòng trên tầng 2 nhà Ngô Chinh Chinh vốn đã được cho thuê nhiều lần, lại chống người thuê và cần tìm người mới. Tình cờ thì cô nhìn thấy thông tin tìm kiếm nhà thuê của Vương Trác Bân trong một nhóm WeChat của người Hoa địa phương. Và như đã đề cập đến ở trên, thì Ngô Chinh Chinh đã chủ động liên lạc với Vương Trác Bân và ký hợp đồng thuê nhà 1 năm với anh ta. Câu hỏi đặt ra là, nếu Vương Trác Bân và Ngô Chinh Chinh chỉ đơn thuần là có qua có lại, tại sao anh ta lại ra tay tàn độc sát hại vợ chồng Ngô Chinh Chinh? Mọi chuyện bắt đầu từ khi Vương Trác Bân chuyển đến sống trong căn nhà của Ngô Chinh Chinh. Để tránh lây nhiễm Covid-19, gia đình Ngô Chinh Chinh đã nỗ lực ở trong phòng, hạn chế tối đa việc tiếp xúc với thế giới bên ngoài. Không gian sống chật hẹp, sự cô lập và những mâu thuẫn âm ỉ bắt đầu len lỏi vào cuộc sống của họ. Không chỉ kiểm soát gia đình mình, Ngô Chinh Chinh còn gây khó dễ cho Vương Trác Bân. Cô ta viện đủ mọi lý do để tránh đồ đạc trong nhà bị hư hại do ánh nắng mặt trời. Ngô Chinh Chinh đề nghị dán giấy chống nắng lên cửa sổ phòng của Vương Trác Bân. Vương Trác Bân ngay lập tức từ chối. Anh ta không muốn căn phòng của mình biến thành một xà lim tối tăm. Kế hoạch không thành, Ngô Chinh Chinh lại viện cớ sợ làm hỏng sàn gỗ trong nhà để cấm Vương Trác Bân đi dép lê trong nhà. Hơn nữa, khi Vương Trác Bân sử dụng máy giặt, cô Ngô Chinh Chinh luôn canh thời gian và yêu cầu anh ta trả thêm $20 nếu vượt quá thời gian quy định. Để tiết kiệm tiền và kiếm thêm từ Vương Trác Bân, Ngô Chinh Chinh đã làm mọi cách có thể. Vương Trác Bân dù trong lòng đầy bức xúc nhưng cũng chỉ biết ngậm đắng nuốt cay và chấp nhận mọi sự áp đặt để có một mái nhà yên ổn giữa thời buổi dịch bệnh khó khăn. Khi những ngày cách ly cuối cùng cũng kết thúc, anh ta quyết định ra ngoài hít thở không khí trong lành, tận hưởng một chút tự do hiếm hoi, cẩn thận đeo khẩu trang để tránh bị bắt bẻ. Trác Bân bước ra khỏi nhà với tâm trạng háo hức. Nhưng ngay cả khi đã cố gắng hết sức để làm hài lòng bà chủ khó tính, anh ta vẫn không thoát khỏi sự soi mói của Ngô Chinh Chinh. Cô ta cho rằng việc anh ta đeo khẩu trang sẽ khiến hàng xóm lo sợ, ảnh hưởng đến danh tiếng của gia đình. Vì vậy, cô ta yêu cầu Vương Trác Bân đi dạo trong khu rừng vắng người để tránh bị hàng xóm nhìn thấy. Lúc này Vương Trác Bân cảm thấy dù mình làm gì cũng sẽ bị Ngô Chinh Chinh bắt bẻ. Anh ta quyết định giữ bình tĩnh và cố gắng chấp nhận sự khó chịu từ Ngô Chinh Chinh. Và sự việc lên đến đỉnh điểm khi hai đứa con của Ngô Chinh Chinh bị đầu độc bởi những lời lẽ của mẹ, đã chỉ vào Vương Trác Bân và gọi anh ta là virus. Sự kỳ thị, miệt thị này đã vượt qua mọi giới hạn của sự chịu đựng. Khi Vương Trác Bân hỏi là tại sao hai đứa trẻ lại nói như vậy, chúng nói rằng là mẹ đã dạy chúng. Sự việc hai đứa trẻ vô tư lặp lại những lời lẽ cay nghiệt của mẹ khiến Vương Trác Bân không khỏi đau lòng. Anh ta không thể ngờ rằng Ngô Chinh Chinh lại có thể gieo rắc những hạt giống xấu xa vào tâm hồn non nớt của con trẻ. Nhưng mà để có thể tiếp tục ở lại, anh ta vẫn chọn cách nhẫn nhịn. Tuy nhiên, một sự việc đã xảy ra khiến Vương Trác Bân hoàn toàn không thể chịu đựng được nữa và nảy sinh ý định chuyển đi. Hóa ra là chỉ vài ngày sau khi hết cách ly, Vương Trác Bân phát hiện giường của mình bị hỏng. Khi anh ta báo cáo sự việc này cho Ngô Chinh Chinh và yêu cầu cô ta sửa chữa,
Ngô Chinh Chinh lại nhìn thấy cơ hội kiếm tiền. Cô ta lấy lý do giường bị hỏng để yêu cầu Vương Trác Bân bồi thường $700 cho cả nệm và khung giường. Tuy nhiên, Vương Trác Bân cảm thấy mức giá này là không hợp lý. Anh ta nói với Ngô Chinh Chinh là anh ta chỉ mới ngủ trên chiếc giường này hơn 10 ngày và không hề có hoạt động mạnh nào trên đó. Chắc chắn là khung giường đã có vấn đề từ trước, chỉ là anh ta không may đã làm hỏng nó mà thôi. Hơn nữa, ngay cả khi cần bồi thường, nệm vẫn còn tốt. Theo lý thì anh ta chỉ cần bồi thường khung giường. Yêu cầu Vương Trác Bân bồi thường cả một chiếc giường mới là hoàn toàn vô lý. Tuy nhiên, Ngô Chinh Chinh vẫn kiên quyết đòi Vương Trác Bân bồi thường $700. Để không bị thiệt, Vương Trác Bân đã tìm kiếm trên mạng và thấy rằng chiếc giường tương tự chỉ có giá $114 cả khung và nệm. Khi anh ta đưa ra bằng chứng này cho Ngô Chinh Chinh, nhưng mà cô ta vẫn không chịu nhượng bộ. Cô ta tiếp tục nói dối rằng căn phòng mà Vương Trác Bân đang ở ban đầu được dành cho con trai của mình. Trước khi Vương Trác Bân chuyển đến không có ai ở, mọi thứ đều mới và anh ta phải bồi thường. Sau đó Tuyên Lý Tuấn đã đứng ra dàn xếp, đề nghị Vương Trác Bân chỉ cần bồi thường $100. Vương Trác Bân không ngờ rằng cả hai vợ chồng chủ nhà đều có chung một mục đích là moi tiền. Không thể nuốt trôi cục tức này, Vương Trác Bân đã tìm kiếm trong các nhóm WeChat của người Hoa địa phương và biết được rằng trước khi anh ta chuyển đến nhà họ Tuyên, đã có rất nhiều người thuê nhà khác ở trong căn phòng đó. Như vậy rõ ràng là Ngô Chinh Chinh đã nói dối. Lúc này ấn tượng của Vương Trác Bân về Ngô Chinh Chinh đã xấu đi đến mức cực điểm. Anh ta cho rằng Ngô Chinh Chinh có thể làm bất cứ điều gì để đòi thêm tiền, quá đáng và quá bắt nạt người khác. Vương Trác Bân bắt đầu nghĩ đến việc chuyển ra ngoài khỏi nhà họ Tuyên. Khi anh ta ở đủ một tháng, cuối cùng cũng tìm được một căn nhà mới. Vì vậy anh ta đã tìm Ngô Chinh Chinh để thương lượng việc chuyển đi. Ngô Chinh Chinh lại cảm thấy cơ hội moi tiền lại đến. Cô ta ngang nhiên nói rằng muốn chuyển đi cũng được, nhưng anh ta phải trả phí vi phạm hợp đồng, tức là tiền thuê nhà một năm, $7.200. Đối mặt với yêu cầu quá đáng của Ngô Chinh Chinh, Vương Trác Bân cảm thấy rất sốc. Thực tế, Vương Trác Bân đã ở Mỹ một thời gian rất dài và rất rõ về tình hình thuê nhà ở đó. Anh ta cho rằng, ngay cả khi đơn phương vi phạm hợp đồng, anh ta cũng chỉ phải bồi thường tối đa là 3 tháng tiền thuê nhà. Ấy vậy mà Ngô Chinh Chinh lại đòi cả 1 năm. Rõ ràng là đang bắt nạt anh ta. Vì vậy hai bên đã xảy ra một cuộc tranh cãi gay gắt. Lúc này Ngô Chinh Chinh nói dối rằng cô ta đã học luật ở Hồng Kông và có bằng luật sư. Cô ta đe dọa Vương Trác Bân, nếu anh từ chối bồi thường phí vi phạm hợp đồng, tôi sẽ kiện anh ra tòa. Vương Trác Bân cũng không chịu thua, anh ta đáp trả. Cứ kiện đi, tôi sẽ thuê luật sư. Lúc đó ai thắng kiện thì chưa chắc đâu. Thấy Vương Trác Bân không mắc bẫy, Ngô Chinh Chinh lại dựa vào thông tin mà Vương Trác Bân đã cung cấp khi thuê nhà đã liên lạc cho bố mẹ của Vương Trác Bân thông qua số điện thoại người thân mà anh ta để lại. Cô ta nói rằng Vương Trác Bân đang nợ tiền thuê nhà ở Mỹ và yêu cầu họ liên lạc với anh ta để bồi thường, nếu không sẽ kiện ra tòa. Vì bố mẹ của Vương Trác Bân ở trong nước không rõ toàn bộ sự việc. Vì lo lắng cho con trai nên họ đã dễ dàng tin những gì Ngô Chinh Chinh nói. Để giải quyết vấn đề, họ đã không suy nghĩ kỹ mà bắt đầu chỉ trích Vương Trác Bân. Vương Trác Bân vô cùng tức giận. Anh ta cho rằng Ngô Chinh Chinh đã lợi dụng bố mẹ của mình để đòi tiền. Như vậy thật là quá đê tiện. Nhận ra sự đáng sợ của Ngô Chinh Chinh, anh ta đành bất lực nhượng bộ. Vì vậy sau khi trả $7.200 tiền phạt vi phạm hợp đồng, Vương Trác Bân lập tức chuyển ra khỏi nhà họ Tuyên. Sau khi chuyển đến nhà mới, Vương Trác Bân càng nghĩ càng thấy mình bị thiệt thòi. Khi anh ta thấy Ngô Chinh Chinh đăng thông tin cho thuê nhà trên nhiều nhóm WeChat, anh ta càng thêm tức giận. Để trả đũa nữ chủ nhà vô lương tâm Ngô Chinh Chinh và ngăn chặn những sinh viên khác bị lừa, Vương Trác Bân đã chia sẻ trên mạng xã hội những trải nghiệm bị Ngô Chinh Chinh lừa tiền khi thuê nhà ở nhà cô ta. Không lâu sau, anh ta nhận được rất nhiều phản hồi từ những người có cùng cảnh ngộ bị Ngô Chinh Chinh lừa tiền với nhiều lý do khác nhau. Để nhiều người biết được bộ mặt thật của Ngô Chinh Chinh, Vương Trác Bân đã tổng hợp các đoạn tin nhắn trò chuyện này và đăng lên các nhóm WeChat của cộng đồng người Hoa địa phương. Vì Ngô Chinh Chinh cũng có mặt ở trong một trong những nhóm đó, nên cô ta nhanh chóng phát hiện ra những đoạn tin nhắn mà Vương Trác Bân đăng tải. Để cứu vãn danh tiếng của mình, Ngô Chinh Chinh đã đăng một đoạn văn dài trên mạng xã hội. Đại ý là Vương Trác Bân đã nói dối. Cô ta là một chủ nhà tốt và ban đầu họ đã ký hợp đồng 1 năm. Cô ta cũng nói rằng Vương Trác Bân đã đòi bật điều hòa, trong khi cả gia đình cô ta không dám dùng vì sợ lây nhiễm Covid-19, và họ đã phải đưa ra cho anh ta 2 chiếc quạt điện để bênh vực vợ mình.
Tuyên lý Tuấn còn gọi điện cho Vương Trác Bân. Anh ta yêu cầu Vương Trác Bân xóa các đoạn tin nhắn trò chuyện, nếu không sẽ kiện anh ta tội bôi nhọ danh dự người khác. Hành động của vợ chồng Ngô Chính Chính càng khiến cơn giận trong lòng của Vương Trác Bân bùng lên. Mất hết lý trí, anh ta quyết định demanding he kết delete liễu the họ. chat messages or be Ngày sued định for mệnh 22 defamation. tháng 10 năm The actions of 2020, Wu Zhenzhen and her Vương husband Trác Bân further ignited với the con dao rage sắc in lạnh Wang trong tay, Zhuoben's heart. lẻn Losing vào all căn nhà quen reason, thuộc he từ cửa decided sau. to end their lives. Sự im On lặng the fateful bao day trùm of không gian. October 22nd, Chỉ có 2020, tiếng bước Wang chân nặng nề Zhuobin, của anh with ta a vang cold lên sharp trong đêm knife in tối. hand, snuck Không một into lời the cảnh familiar báo, house through the không back một cơ door. hội chống trả. Silence Vương Trác Bân enveloped bất the ngờ space, tấn công Tuyên only Lý Tuấn. his heavy footsteps Hơn echoing in the 20 dark nhát night. dao oan nghiệt đã Without cướp đi mạng warning, sống của without a người đàn chance ông to tội fight nghiệp, back, Wang để lại Zhuobin Ngô Chính suddenly Chính attacked trong Xuan cơn Liju. bàng hoàng tột Over độ. 20 cruel knife wounds Trong took giây the phút sinh life tử, of the poor man, người mẹ dũng cảm leaving đã cố Wu gắng bảo Zhenzhen vệ in hai đứa extreme con thơ, panic. van In xin the kẻ moment sát of nhân life buông and tha. death, the brave mother Nhưng tried to cơn thịnh protect nộ her của two Vương young Trác Bân children, đã che mờ begging lý the trí. killer to spare Anh ta them. tấn công But liên Wang tiếp vào người Zhuobin's Ngô Chính fury Chính. had blinded his 60 reason. nhát dao He attacked thật Wu tàn nhẫn. Zhenzhen repeatedly. Hai đứa trẻ 60 sợ hãi brutal chạy knife thoát ra ngoài, wounds. chứng The kiến cảnh terrified tượng kinh children hoàng ran mà có lẽ sẽ outside, ám ảnh cả cuộc đời witnessing mình. a horrifying scene that would Vương Trác likely Bân haunt them sau khi their gây ra entire tội ác tày lives. trời đã Wang dần dần tỉnh Zhuobin, táo. after Biết committing mình this không thể heinous trốn tội crime, nên anh ta đã gọi gradually điện tự regained thú, his senses. chấp nhận đối mặt Knowing he với sự couldn't trừng escape phạt của pháp luật. punishment, he called to turn himself in. Cảnh sát nhanh chóng đến hiện Accepting trường to sau khi nhận face được cuộc legal gọi. consequences. Họ bắt giữ Vương Trác Bân khi Police trên người đã quickly nhuộm arrived màu at the đỏ scene và đưa after Ngô Chính receiving Chính the đang call. hôn mê They đến arrested bệnh viện cấp Wang cứu. Zhuobin while he was covered Vào in red tháng blood 3 and năm rushed the 2021, unconscious Wu Ngô Chính Chính Zhenzhen đã to qua đời emergency care. vì vết thương quá In nặng. March 2021, Wu Zhenzhen Tháng passed 8 away năm due to her severe 2022, injuries. bồi thẩm đoàn của tòa án In địa phương August cho rằng 2022, Vương Trác Bân the local cố ý jury giết believed người Wang trước mặt trẻ Zhuobin em dưới 14 intentionally tuổi, committed murder gây ảnh in hưởng front nghiêm of trọng children và là một under trường hợp đặc 14 biệt. years old, causing Họ đã serious nhất trí impact and buộc was a tội special Vương case. Trác Bân They 6 tội unanimously danh cố charged ý giết Wang người. Zhuobin with 6 Và nếu counts of tất cả các intentional tội danh murder. được thành lập, And if all Vương Trác Bân charges sẽ are trở thành du học established, sinh Trung Quốc Wang đầu Zhuobin tiên will bị kết become án the tử first hình Chinese trong lịch sử Hoa international Kỳ. student to Như be vậy là sentenced vụ to án đã death khép in lại US với một history. bản án thích đáng dành cho Vương Thus, the Trác Bân. case concluded Nhưng with an nỗi đau và appropriate mất mát sentence mà nó để for lại Wang sẽ mãi Zhuobin. mãi không thể But the xóa nhòa. pain and loss it left Một câu chuyện behind will đau forever lòng be về sự indelible. thù hận, A về heartbreaking những mâu story thuẫn không about thể hóa hatred, giải, about về cái conflicts giá that phải couldn't be trả cho những resolved, hành động mất about kiểm the soát. price paid for Câu uncontrolled chuyện về Vương actions. Trác Bân The story là of một Wang lời cảnh tỉnh Zhuobin cho is tất a cả chúng warning to ta all về of tầm us quan about the trọng của việc importance kiểm of soát controlling cảm xúc, emotions, giải quyết mâu resolving thuẫn conflicts một cách hòa peacefully, bình và and trân trọng respecting giá the trị value of của sự life. sống. What do you Còn bạn, think about bạn today's nghĩ sao case? về vụ án ngày hôm Please nay? leave your Hãy để opinions lại in ý the kiến bên dưới comment phần bình section luận to để cùng trao discuss đổi nhé. together. Và trước khi rời And đi cũng đừng before quên nhấn leaving, like, don't subscribe forget to và like, chuông thông báo để tiếp tục theo subscribe, dõi and những vụ turn án on kinh điển nhất notifications trên kênh. to continue following the most classic cases on the Crime Channel.